thì hôm nay mình sẽ giới thiệu đồ chơi mới của mình để phục vụ cho mấy cái nhu cầu như là quay vlog hay là quay video cơ bản, hay là đi giải trí chơi này kia đồ. Đó là micro Gojet UGS 25. Thì mình mua hồi đợt sale ở sàn cam hôm đầu tháng vừa rồi. Research and develop by Gojet. Đây thì mình mua một cái bộ này là bộ combo luôn, gồm có cái đốc sạc 2 mic rơ. Đây mình có thấy cái mô tả của nó này. Đấy, có thể kẹp với cổ hoặc là sử dụng 2 người rồi luôn. Mình đã khui trong đó rồi. Đây là cái sản phẩm trong. Đây là lên dập nổi nha, khá là đẹp. Đó. Đây có một cái logo nữa của hãng. Đây là 4 cái đèn pin để cái đốc sạc, giống như là kiểu là một cái sạc dự phòng vậy đó. Hay là 4 cái đèn pin. Khi là mất pin là mình nghĩ là chia là mỗi cái nấc là 25%. Đây là cái cáp sạc Type-C đi Virocheck. Đây, cái bán lời với hộp thì dưới đít thì nó sẽ có, dưới đáy thì nó sẽ có 2 cái miếng cao su chống trượt và cái mã series gì đó của nó. Đấy, thì đây mở ra. Đấy, thì cái này nó hít khá là mạnh nha, các bạn nghe. Đây, thì trong cái hộp gồm có gì thì sẽ có 2 cái mic, 2 cái micro và một cái cục kết nối, kêu là cục rơ. Biết mọi người kêu đó thì mình kêu theo cục rơ. Đây thì mình đã có làm một clip chạy xe test cái mic này, thì mọi người sẽ đón chờ vào cái clip sau, mình sẽ đăng lên sau về cái mic này. Thì mình thấy là nó chống ồn cũng có tốt, nhưng mà đôi khi là cái giọng á, nó có 3 chế độ mình nói sao đi, thì đôi khi cái giọng nó cũng còn méo, như là cái đời trước của nó. Đời trước hay là S24 Ultra thì nó cũng có lọc âm rồi, nhưng mà nó cũng còn hơi méo. Thì đây là nó có 2 cái, nó có một cái là đồ hít, thì mọi người có thể kẹp bên áo, có thể kẹp đưa cái này vô trong áo, sau đó là mọi người hít ở ngoài áo. Thì nó giống như một cái hãng là DJI Micro, thì có hãng DJI thì nó cũng có cái đồ cùng hít này, thì bên Gojet cũng đã làm cái model đó theo cái xu hướng hiện tại, là mọi người muốn giấu đi cái micro này vô trong. Còn không thì nếu mà mọi người không mấy thì mọi người có thể kẹp. Thì mình thấy mấy anh là hay kẹp lên cái nón nỉ chai á, kiểu để trước cái mic, trước cái đầu là nói luôn. Mình cũng khá là thú vị. Đây là cái mic, thì cái mặt này là để trang trí nha, chứ nó không phải là một cái thông số kỹ thuật hay gì đó, chỉ là cái kiểu để trang trí thôi. Thì khi mà mọi người bật lên thì nó có 2 nút. Một cái nút là M là mod, thì nãy mình nói là nó có 3 mod là medium, là bình thường, lọc âm bằng AI và
lọc âm tự nhiên. Thì tùy theo nhu cầu mọi người muốn xài đó sao. Ví dụ như là mọi người thu âm bình thường, môi trường yên tĩnh, văn phòng office gì đó thì mọi người để cái normal là được rồi. Còn mọi người mà xài kiểu livestream hay là mấy cái nhu cầu đặc thù khác á, thì mọi người có thể lọc âm AI, thì lúc đó nó sẽ đưa cái âm thanh thu vào nó chuẩn hơn. Còn mình thì mình thích cái lọc âm tự nhiên, thì nó chỉ là giảm bớt cái tiếng ồn thôi. Giống như kiểu là mọi người đi xe, mọi người chạy xe qua đường đúng không, nó vẫn còn tiếng gió, tiếng kèn, tiếng ô tô này kia, tiếng người ta nói chuyện, nhưng mà nó sẽ nhỏ đi, nhỏ hơn so với bình thường, nhưng mà nó tập trung vào cái giọng nói của mọi người. Đó là cái mình sau mình sẽ cho mọi người chi tiết hơn cái trải nghiệm đó. Thì khi mà mọi người bật lên thì nó sẽ có đèn, rồi bấm nút đó, bấm nút thì nó nháy đèn, nó đang tìm kết nối. Thì cái màu xanh này là bình thường nè, mọi người đổi. Cái này là cái màu tím. Trên điện thoại mình thì không thấy rõ màu tím này, màu tím này là AI. Đây, xanh lá nè, xanh lá là mọi người hiểu là kiểu môi trường tự nhiên đó, hay lọc âm tự nhiên nè đó. Bấm cái nữa là trở bình thường, thì nó cứ nháy ra ngoài thì có nghĩa là nó đang tìm kết nối. Thì mọi người sẽ phải cầm cái cục này, đây có cái chui này, mọi người ghim vào điện thoại mọi người. Thì lúc đó sẽ cái này sẽ kết nối vào cái này ở trong điện thoại đó. Thì lúc đó cái cục này nó sẽ lấy pin trực tiếp từ điện thoại của mọi người để sử dụng, cho nên là cục này không cần sạc pin. Nó không có cái cổng gì hết. Này nó có cổng nhưng mà cục này là không cần sạc pin. Cái cổng này để làm gì? Cổng này là để cho khi mà cái này nè, mọi người ghim đít điện thoại mọi người, thì cái điện thoại mọi người chỉ có một lỗ đường dây nhất thôi, thì cái đường này sẽ là cái đường mà mọi người sạc pin vào cái điện thoại mọi người nè đấy, chứ không phải là cái này để sạc nha đó. Thì cục này khi mọi người bật lên á thì nó cũng nháy như là cái này đấy. Thì mình bật lên không, cái này mọi người phải ghim vào cái điện thoại á thì nó mới có điện vô đây, mình quên mất đó. Thì nó sẽ nháy hai cái đèn này. Thì khi mà cái đèn này và cái đèn này nó không còn nháy nữa, là hai tụi nó đã kết nối với nhau á đó. Thì lúc đó mọi người sẽ đổi mode, mọi người sẽ đổi mode. Thì cái màu ở đây nó cũng hiển thị ở trên đây luôn, hai cái cho mọi người thấy là đang ở mode gì đó. Và thêm một cái nữa là thì cái này á là mọi người có thể tăng chỉnh cái độ thu âm vào. Nó có 4 nấc. Thì khi mà đầu tiên á, mọi người ghim vào điện thoại thì nó sẽ là nấc 2. Mỗi khi mà ghim vào điện thoại kết nối hoặc tháo ra thì nó đều reset về mức 2. Mọi người muốn chỉnh lại thì mọi người phải chỉnh tiếp là cứ bấm về thì nó sẽ nháy bao nhiêu lần là mức nó đang ở bấy nhiêu, là cái mức mà gọi là cái mức mà thu âm vào. Thì cái con này nó cải tiến ở cái đời trước á, là nó có hai cái đời trước cũng có 2 cổng, thì này có 2 cổng là dành cho iPhone Lightning và Type-C. Mọi người hãy tháo ra nè, dưới đây nó có cái ngạnh này. Đây, dưới đây nó có cái ngạnh này. Thì mọi người lấy ngón tay mọi người cậy vô một cái, tháo ra là nó ra đấy. Hay mọi người đổi thì mọi người sẽ lấy cái Type-C mọi người ghim vô đây đấy là xong. Đó là mọi người có thể ghim vô cái điện thoại Type-C của mọi người. Thì mình sẽ Lightning, mình sẽ sử dụng cái này đấy. Thì đấy, còn cái tiếp theo là cái này là cái gọi là cải tiến nhiều của hãng này. Thì cái này là cái cục bông để cho lọc gió, cũng như là gió nó cứ vô nó lọc gió nè, thì âm thanh nó sẽ đi vô, nó đỡ gió cho mọi người, đỡ ồn. Thì nó sẽ cải tiến là bằng cách nào? Đây là cái chỗ mà thu âm vào nè
cái chỗ lọc gió nè, thì mấy cái đề trước á là nó sẽ có cái ngàm để mọi người cà vô, giống như là có cái ngàm khóa vậy đó. Nhưng bây giờ thì nó hết luôn đấy, hết luôn, khá là tiện đó, hết luôn. Thì khi mà đi thì mọi người cầm, mọi người có thấy mấy người mà cầm đó nói là cái này lọc gió nè, thì gió sẽ vô đây, nhưng mà giờ nó hết rồi cho nên là đỡ phải cái diện mà nó gãy ngàm hay là tháo vô gì đấy, khá là tiện. Đó là cái cải tiến mà gọi là nhiều của hãng đó. Thì ở đây thì cái về riêng mỗi con á thì nó sẽ có một cái cổng sạc riêng. Thì khi mà mọi người mua cái đốc sạc, khi mà mọi người mua cái đốc sạc này rồi á thì nó có hai cái ngàm sạc ở đây, mọi người có thể sạc trực tiếp bên đốc này, không cần sạc ở ngoài, cho nên là sạc cái đốc đó bằng hai cái ngàm này, hai cái ngàm này. Đây, hai ngàm này. Còn không thì mọi người sẽ có một cái lỗ tai C ở đây để mọi người sạc riêng cho cái micro này. Thì micro này thì cần điện, còn cái cục rơ này thì không cần. Đấy. Thì nếu mà mọi người mua lẻ thì bên hãng cũng có bán cho mọi người một bộ như vậy. Hai cái này hình như là không kèm bông, chỉ hai cái này thôi, chỉ cái này và cái này thôi, không kèm bông. Còn mọi người mua bộ thì nó sẽ có nguyên một bộ luôn. Thì cái trong đây thì mình thấy khá là đẹp, cho nên là mọi người để vô nó sẽ hết luôn, khá là chắc ha. Đó, hết vô luôn. Cái này đây khá là gọn. Đấy. Nó như là một cái cục sạc dự phòng vậy đó. Đây mình có một con chuột thì nó bự hơn một con chuột một xíu, bự hơn một xíu. Không quá là to để mọi người có thể đem theo đi du lịch hay là đi quay vlog hay là đi làm công việc gì đó, khá là ổn. Thì ngoài mua ngoài cái này ra thì bên hãng sẽ tặng cho mọi người một cái nữa, đó là cái túi như vậy. Đây một cái túi. Thì cái túi này là mọi người có thể đựng trong cái hộp đó. Đây, khá là gọn á. Xong. Đấy, từ trong túi luôn chống nước luôn. Mình nghĩ là chống nước được. Mình chưa có test thử nhưng mà mình nghĩ nó là chống nước, chống một phần nước thôi. Khá là ok, chống chày cái ngoại quan của cái vỏ hộp nữa. Đó. Thì trong cái túi này lúc đầu là bên hãng sẽ đựng một cái củ sạc, hãng cho mọi người cái củ sạc luôn. Thì cái củ sạc này là cái lượng mà watt điện nhận vào á, nó khác với lại mấy cái củ sạc bình thường, cho nên là cái hãng sẽ cung cấp cho mọi người luôn cái củ và dây sạc để mọi người sạc cái cái hộp, cái đốc sạc đựng mấy cái đựng cái mic. Tại vì theo như hãng công bố á, thì cái lượng mà điện mà nạp vào cái hộp sạc á là được giới hạn, cho nên nếu mọi người sạc mà nhiều quá thì cái hộp sạc nó sẽ gọi là cái hộp sạc nó sẽ cháy hoặc là nó hư gì đó trong đó, cho nên là hãng sẽ khuyến cáo là xài cái dụng cụ mà hãng cung cấp luôn, hãng cung cấp cho mình luôn, khá là hay ha. Hộp sạc mình thấy cũng xịn đó. Đây dây đấy. Thì đây là toàn bộ cái phụ kiện mà của một bộ
Đây là toàn bộ phụ kiện của một bộ. Đấy thì mình sẽ đăng cái clip mà trải nghiệm cái micro này với môi trường ngoài đường có gió và chạy xe, để mình cho mọi người xem thử cái độ hiệu năng mà cái mic này nó mang lại sao. Thì mình sẽ không hậu kỳ cái âm thanh thu vào để cho nó chân thật cái mic nhất. Thì mọi người đón xem ở kênh mình nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi trải nghiệm review sản phẩm Logitech Micro S25 Ultra. Thì có góp ý hay là thắc mắc gì về cái sản phẩm này thì mọi người cứ bình luận ở dưới, hay có gì mình biết thì mình sẽ hỗ trợ bàn luận của mọi người. Ok, nhớ cho mình một like với một subscribe kênh để có động lực làm video tiếp theo nha. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.